bạn có tin được rằng ấy là chỉ từ một cái hình ảnh mà mình đang cầm một cái sản phẩm đấy, kèm theo một cái câu caption ném vào trong cái con bot trên Telegram của mình, thì sau khoảng độ 5 phút với sức mạnh của AI và automation thì mình đã tạo được một cái hình ảnh quảng cáo nhìn rất chi là đẹp mắt. Hơn nữa là còn bonus thêm một cái video quảng cáo về sản phẩm. Đấy, có cả hiệu ứng animation với pic chuẩn chỉ luôn. Đó. Và có một vài những cái ví dụ ở đây các bạn có thể tham khảo qua. Và mình đã sử dụng cái workflow này ở trên N8N để tạo được một cái quy trình tự động hóa tạo hình ảnh và video quảng cáo. Các bạn có thể ứng dụng nó vào trong cái công việc nhà hàng của mình, trong công việc kinh doanh của mình, hoặc thậm chí các bạn nếu đang làm một cái agency như mình thì các bạn cũng hoàn toàn có thể tạo ra được một cái hệ thống tương tự như thế. Đây, các bạn có thể thấy hiện tại mình cũng đang xây dựng lên một cái agency tự động hóa trong công việc với AI và N8N. Mình sẽ nhận build những cái job như kiểu là build những cái hệ thống quy trình N8N này, hoặc là mình build những website được tạo bởi AI và có thể tạo những cái thu nhập từ 20 cho đến khoảng 100 triệu một tháng. Đấy là một cái mức tương đối mà mình đang tính ở thời điểm hiện tại đối với cá nhân và bản thân mình. Đó, tất nhiên là nó sẽ còn tùy vào cái cách mà các bạn ứng dụng công việc của các bạn ứng dụng như thế nào thì nó sẽ phụ thuộc các bạn, nhưng đây sẽ là một cái quy trình tự động hóa sẽ giúp các bạn có thể là thay đổi cái cách mà chúng ta đang tạo ra những video quảng cáo. Cũng muốn giới thiệu với các bạn về một cái khóa học có tên là N8N Automation 101. Thì đây nó là một cái khóa học làm chủ tự động hóa, xây dựng những cái hệ thống làm việc 24/7 mà lại không cần phải biết code. Đây sẽ là một khóa học giúp các bạn từ con số 0 đến tự tin xây dựng những cái workflow tự động hóa chỉ trong vòng 2 tuần. Ở đây nó sẽ có lộ trình bài bản để các bạn có thể dễ dàng tham khảo và xem qua. Ngoài ra thì mình cũng sẽ tặng cho các bạn rất là nhiều những cái phần quà, ví dụ như kiểu là 18 cộng workflow thực chiến đã được setup sẵn. Các bạn chỉ việc tải về setup một lần và chạy thôi. Đấy. Ngoài ra là các bạn sẽ có được sử dụng cái server N8N của cộng đồng AI Automation Club Plus miễn phí trong vòng 1 năm. Đấy. Và ngoài ra sẽ còn sử dụng API giá rẻ thị trường từ 40 cho đến 50% và vô vàn những cái ưu đãi khác đón cho các bạn ở trong khóa học này. Đã hết 30 giây quảng cáo và bây giờ chúng sẽ đến phần là hướng dẫn chi tiết nhá. Ok, thì như cái workflow ở đây mình sẽ clear execution này. Đấy, rồi. Ok, thì bây giờ mình sẽ có một cái sản phẩm. Đây là cái thanh sô-cô-la. Đấy, nó là cái thanh sô-cô-la các bạn hãy nhìn thấy ở đây này. Đấy, được chưa? Đấy, giờ này này. Rồi, ok. Đây mình chỉ trong này là mình chỉ có cái phần vỏ thôi nhá. Còn cái phần ruột ở trong này thì mình ăn đã. Ngọt rồi. Chỗ lại nhân ấy. Em nào mà không xem tầm tối rồi gọi là rất phải. Bây giờ đây là mình đã có hình ảnh rồi nên là mình sẽ vào phần execute workflow. Đấy. Đầu tiên là nó sẽ nhận một cái tin nhắn đến từ Telegram. Đấy, và các bạn sẽ cần phải tạo ra một cái con bot. Thì để tạo ra một con bot thì các bạn sẽ vào cho mình nha là bot father. Đấy, bot father ở đây. Đấy. Các bạn chọn cho mình phần là new bot này. Rồi các bạn đặt cho nó cái tên. Sau đây là các bạn tạo cái tên bot là marketing video cái bot này, marketing video AI bot này. Đấy. Rồi, thì nó sẽ cho chúng ta một cái đường link này để vào con bot này. Thứ hai nó sẽ là cái mã token. Đấy, các bạn copy cái mã này. Được chưa? Copy cái mã này rồi các bạn vào Telegram này, vào đây nhá. Đấy, ví dụ mình sẽ vào đây đây. Rồi, các bạn vào đây bạn create new credential rồi các bạn thêm cái token vào đây. Đấy, base URL giữ nguyên rồi các bạn save. Đây là các bạn sẽ có thể sử dụng được. Đấy. Được chưa? Đấy là ở phần đầu tiên. Rồi để vào xem thì chúng ta có thể là vào đây để nhắn tin này. Đấy. Thì cái rất là hay là khi mà mình gửi tin nhắn đến, đấy, nó sẽ có những cái thông tin như kiểu là đây, nó sẽ có những cái thông tin như kiểu là gửi đến là cái phần photo là cái hình ảnh của mình này, gửi đến này. Thì thứ hai là nó sẽ kèm cả là caption. Đấy, caption ở đây này. Thì đầu tiên là mình sẽ khi mà nhận ảnh xong là nó sẽ gửi lại cho mình một cái thông báo là dạ sếp, mong sếp chờ em chút, em đang lên ý tưởng video cho sếp đây ạ. Đấy. Thì là nó sẽ báo cho mình như này để trong cái lúc mà mình chờ đợi nó sẽ có một cái gì làm cho mình cảm giác là kiểu nó đang làm. Rồi ok,
Sau khi xong thì mình sẽ chọn vào phần là nốt get file của Telegram. Để làm gì? Để mình có thể là lấy được cái file hình ảnh này, cái file hình ảnh mình gửi vào ban đầu ấy, để mình lấy thông tin thì mình sẽ lấy cái file ID nhá. Đây, mình sẽ kéo cái file ID từ cái này. Đây, mình sẽ lấy cái cuối cùng photo 3, tại vì nó sẽ là mang lại cho mình một cái nước ảnh nó sắc nét nhất. Đấy, nó là sắc nét nhất. Rồi, bây giờ là mình sẽ lấy cái file đấy. Rồi mình tiếp theo mình sẽ vào phần edit image và mình sử dụng để mình chuyển cái format thành JPEG. Đấy, chuyển format thành JPEG. Tại vì là trước đây thực ra là mình cũng không rõ lắm, nhưng mình cứ test này cho chắc là khi mà sử dụng cái node Analyze Image của Gemini ấy, thì thường là trước đây mình hay cho sang JPEG thì nó mới có thể chấp nhận cái meme type được, nhưng mà có thể là cũng không cần thiết, nhưng các bạn cứ làm như thế cho nó chắc chắn. Đấy. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng cái node mới đến từ Gemini, nó có tên là Analyze. Đây. Đấy, nó sẽ là Analyze Image như thế này chẳng hạn. Rồi. Ok, thì mình sẽ yêu cầu nó là có thể là mô tả chi tiết về sản phẩm này, nhãn hiệu của hình ảnh này, hoặc là hoàn toàn và những cái sản phẩm quan nền này, và chỉ tập trung vào sản phẩm. Đấy, vui lòng chỉ trả loại bỏ cái mô tả chi tiết về sản phẩm mà cũng không giải thích hay dẫn chứng gì thêm cả. Và nó cho mình một cái dẫn chứng như thế này, đây, sản phẩm này rất là chi tiết ở đây. Đấy. Rồi sau khi có xong rồi thì mình sẽ đến cái phần là phần tạo prompt ở đây. Thì trong cái phần tạo prompt này là mình sẽ yêu cầu nó là tạo cho mình những cái prompt như là tạo prompt hình ảnh này. Tiếp theo là tạo video prompt này, tạo cho caption cho video này, và tạo cái creative summary, nghĩa là một cái tóm tắt chi tiết và có bao gồm sự sáng tạo trong đây. Rồi, sau khi xong, đúng không ạ? Sau khi xong cho mình những cái thông tin xong rồi thì mình lại lấy lại cái file cũ, cái file hình ảnh cũ ban đầu ấy để làm gì? Đấy, lấy lại cái file hình ảnh này. Đấy, để mình yêu cầu nó cho AI để tạo ảnh. Đấy, mình tạo ảnh thì mình sử dụng là GPT Image 1. Thì nếu mà các bạn đang sử dụng cái bản official đến từ GPT thì các bạn sẽ mất chi phí một ảnh khoảng độ 0,25 đô, nó sẽ rơi vào tầm khoảng độ 7 cho đến 7.500 hoặc là 8.000 cho một bức ảnh. Đấy, thì hiện tại là mình đang sử dụng và mình cũng đang là đối tác của bên Jetscale. Đấy, thì để tạo ra được một cái ảnh các bạn sẽ mất chi phí khoảng độ 3.000 cho một cái ảnh GPT Image 1. Thì trong cái công cụ này nó cũng hỗ trợ rất là nhiều những cái model khác nhau, như kiểu là Minmax này, Eleven Labs này, Cloudy này, hay là DeepSeek này, Gemini, các cái mô hình này, Flux này, Kling nhé, Midjourney này, Far, nói chung là rất là nhiều cái mô hình ở trong này. Đấy, và mình sử dụng cái model là model GPT Image 1. Đấy, thì mình sử dụng là mình vào đây này, đấy, mình tạo. Thì ở trong này là mình sẽ gọi đến là cái base URL như thế này. Đấy, để có thể sử dụng thì các bạn chỉ cần là vào đây nhá, rồi các bạn vào phần là View API Doc. Đấy, thì trong cái API Doc này nó sẽ có phần dẫn rất là chi tiết để các bạn có thể sử dụng. Như ở đây là mình sử dụng là GPT Image 1. Thì trong này nó sẽ có cái phần là Edit Image. Tại vì ở đây là mình không tạo mới hình ảnh, mà là mình chỉnh sửa hình ảnh trên hình ảnh đang có sẵn. Đấy, ở đây nó sẽ có cái phần post là gạch V1 gạch edit ở đây. Thì các bạn lưu giúp mình là nó sẽ có cái base URL đây này. Đấy, thì các bạn cứ thêm cái base URL này. Đấy, như ở đây nhá, là thêm base URL này. Rồi mình sẽ gạch chéo. Thì mình sẽ lấy cái đoạn ở đằng sau này. Đấy. Hoặc là cách hay hơn thì các bạn sẽ có thể là copy toàn bộ cái URL trong cái phần request sample này. Đấy, các copy vào. Xong rồi các bạn ném vào trong cái node HTTP ở đây. Bạn ném vào trong node HTTP ở đây. Rồi. Đấy, ở đây thì các bạn có thể là các bạn import này. Đấy, import vào là các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được. Đấy, và điền những cái thông tin như thế này. Thì ở đây là mình đang điền thông tin này, from data sẽ là GPT Image 1 nhá, nó là model này, đúng không ạ? Model mình đang sử dụng này. Ở đây nó cũng sẽ có cái phần hướng dẫn cho các bạn luôn. Các bạn có thể để ý nhá, là ở trong cái phần này này, đây, quality các bạn để chọn high, medium, low này. Nếu các bạn không chọn gì thì sẽ mặc định là high. Size nó sẽ có những cái size là hình vuông này, hình ngang này và hình dọc. Đấy, nó là landscape và portrait. Ở đây nó sẽ có đầy đủ những hướng dẫn thì các bạn có thể lựa chọn chẳng hạn. Đó. Tiếp theo, như ở đây cái này đang bị lỗi đúng không ạ? Ở đây nó đang bị lỗi thì hoàn toàn có thể là chạy lại. Đấy. Cái này nó là một cái lỗi rất là bình thường, tại vì đang có khá là nhiều người đang sử dụng. Ok, thì đấy là cách các bạn có thể điền vào thông tin ở đây. Tất cả những cái thông tin này thì các bạn có thể điền y hệt như này. Và ngoài ra là lý do vừa dẫn là mình ghét lại cái file Telegram ấy, là để mình lấy cái data này, mình truyền thẳng trực tiếp cái ảnh. Đấy, truyền thẳng trực tiếp cái ảnh.
từ N8N lên thẳng cái server luôn. Đấy, mình sử dụng data mình tải ảnh lên. Ngoài ra thì các bạn sẽ cần phải set cái authentication, thì các bạn sẽ chọn cho mình là phần generic credential type này, header out này, rồi các bạn vào đây nhá, các bạn sẽ chọn là phần create new credential. Thì ở phần name này các bạn cứ soi cho mình theo cái này, soi cho mình theo cái là đây authorization nhá. Đấy, nhập như thế này, nhập như này. Rồi tiếp theo phần value thì các bạn sẽ nhập cho mình là beer. Đây, ở đây nhá, có sẽ cho vào đây này. Đấy, có sẽ cho vào đây, đúng không ạ? Rồi các bạn sẽ vào cho mình cái phần just scale lại này. Các bạn chọn cho mình cái phần là phần API key. Ở trong phần API key này thì các bạn sẽ chọn cho mình là create API key. Đấy, create API key token name, các bạn đặt tên là video đi chẳng hạn. Ở đây các bạn sẽ chọn mình là set to unlimited limit. Rồi ở trong này ấy, trong just scale thì nó sẽ có rất là nhiều những cái cách để nó chia, như kiểu là ví dụ như kiểu đối với những cái dạng model dành cho video chẳng hạn thì nó sẽ có cái group ở group video. Đấy, group video thì tất cả những cái con nào trong group video này thì các bạn sẽ có thể sử dụng. Đấy, sau khi xong thì các bạn sẽ có thể là có một cái group như này. Đấy, rồi các bạn chọn cho mình phần action, các bạn copy cho mình cái code, đây, rồi các bạn sẽ paste cho mình là sau cái barrier này. Đấy, barrier. Đấy, rồi các bạn xếp vào là được, bắt buộc phải có nhá, bắt buộc phải có. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ có cái phần như này rồi. Đấy, nó sẽ ra cho mình cái này thì mình sẽ cho nó tiếp tục nhá. Đấy, tiếp tục ở đây này. Thì thi thoảng khi mà nó có nhiều người dùng quá nó cũng sẽ bị quá tải. Đó, nhưng cũng không có vấn đề gì cả. Đấy, các bạn hãy xem cái phần chi phí, phần log này nhá. Đây, nó sẽ có cái phần log đây này. Đấy, rất là báo cáo rất là chi tiết luôn cho các bạn. Và những cái task mà nó đã vừa làm nó cũng sẽ báo cáo ở đây rất là đầy đủ và chi tiết, xem một thành công hay thất bại hay nó như thế nào. Đó, rồi quay lại đây, nó sẽ bắt đầu cho mình cái hình ảnh, mình sẽ kiểm tra hình ảnh nó gửi cho mình nhá. Đó, đây là một cái hình ảnh sau khi nó làm xong này, nhìn cũng khá là ok đấy chứ, đúng không ạ? Đấy, từ một hình ảnh như thế này. Đấy, nhìn nó còn bị bóng bóng mờ mờ này, nhưng mà đây nó tạo cho mình hình ảnh rất là ok, nhìn rất là đều đặn vuông vắn luôn, không có gì để chê cả. Rồi bây giờ sẽ đến tiếp tục vào phần làm tạo video cho mình. Đấy, thì mình sẽ đầu tiên là mình sẽ đi đến đây nhá, là mình sẽ phải convert. Tại vì các bạn phải hiểu ấy, là khi tạo ảnh bằng ChatGPT xong thì lúc nào sẽ cho chúng ta một cái dạng mã là B64 Extractation. Đấy, và từ cái đoạn mã này thì mình sẽ kéo sang đây, mình sẽ kéo sang này. Mình sẽ dùng cái nốt là move base64 string to file. Từ một cái base64 mình sẽ cho nó sang một cái file ảnh như thế này. Đó, và khi có ảnh như thế này thì mình sẽ gửi cho bản thân mình. Đấy, gửi lại thông tin. Đấy, là ở đây. Đó, hình ảnh như thế này. Rồi, thì sau khi gửi như này xong thì tiếp tục là nó sẽ đến một cái nốt ở đây. Một nốt này là một nốt rất là hay mà các bạn sẽ cần phải biết đến. Đấy, nó sẽ là một cái nốt để giúp các bạn có thể là lấy được cái file path của hình ảnh này, cái file path của hình ảnh này. Thì đây nó là cái nốt là api.telegram.org này, gạch này, bot này, và sau đấy sang đoạn đuôi này, cái đoạn đuôi đến cái đoạn này thì các bạn sẽ cần phải lấy cái mã ở trong bot father. Đây là cái mã này. Đấy, các bạn nhìn này, cái mã này các bạn gắn vào đây cho mình. Rồi các bạn gạch get file hỏi chấm này, file gạch rồi ID bằng với cả cái này. Đấy, ok. Đó, ở đây. Đó, thì các bạn sẽ ra được một cái thông tin như kiểu là cái file path. Đấy, cái file path này nó sẽ lấy cho bạn là hình ảnh của cái size lớn nhất. Rồi ở đây là mình sẽ có cái file path như thế này, được chưa ạ? Thì đối với cái file path như thế này xong rồi thì mình sẽ đến cái bước tiếp theo là mình sẽ call, mình tiếp tục sử dụng cái model. Mình sử dụng cái model là của V3 Fast Frame. Đấy, V3 Fast Frame của Zscaler luôn. Đây, V3 Fast Frame thì hiện tại là một cái video đâu đấy là nó sẽ có cái giá Fast Frame của nó 6.000 cho một cái video. Nó rất là mềm nên các bạn có thể search ở trên mạng nhá, là nếu mà các bạn đang sử dụng cái công cụ để call API ấy, tạo video V3 ấy, nó sẽ rơi vào tầm khoảng cái chi phí nó khá là cao. Đây, fast đây nhá. Mình sẽ xem này. Đây, cái này là chưa bao gồm hình ảnh, có thể là bây giờ nó có một cái phần bao gồm hình ảnh rồi. Đây, image to video đây. Đây, thì image to video là trung bình là nó sẽ tốn cho các bạn là 2 đô. 5 giây một video là sẽ tốn mất khoảng độ 2 đô cho 2 đô nhá, cho một video 5 giây. Thế nghĩa là gì? Ở đây là nó sẽ rơi vào tầm khoảng các bạn là
0,6 nhưng mà có thể là từ xem nào, xem lại cũng lại nhầm. Đây là fast, đây là fast nhá. Đấy, cái hình dáng như Pro nhỉ, cao dã man. Cái gì mình cũng không rõ nhưng mà mình nghĩ là dùng fast rồi là cũng quá đủ rồi. Đấy, còn nếu các bạn nào muốn đầu tư hơn thì các bạn có thể hoàn toàn sẽ sử dụng cái phiên bản Pro, nhưng mà cái phiên bản Pro nó sẽ tốn chi phí hơn đấy, nó sẽ rơi vào khoảng độ 23.000. Để mà nói thì so với cái giá để các bạn tạo ra một cái video quảng cáo thì mình nghĩ là nó vẫn là quá rẻ, và tất nhiên nó vẫn còn rẻ hơn cái việc các bạn cô API ở ngoài, đúng không ạ? Đó. Thì ở đây là mình sẽ sử dụng cái model này, thì mình sẽ vào trong này nhá, mình sẽ cái phần doc của đó mình sẽ vào phần mình tìm VL3, thì trong phần này nó sẽ có phần là submit video request và submit video request with frames, thì mình sẽ chọn cái submit video request with frame đấy. Rồi mình cũng như thế, cái phần post này mình cũng sẽ chỉnh sửa này, model mình cũng sẽ chọn ở đấy, tất cả những thông tin này mình đều sẽ chọn đấy hết. Rồi mình vẫn copy cái CR này đấy, ở đây như ở đây đó. Rồi và ngoài ra có một chỗ hơi khác một xíu là ở cái phần phần hình ảnh này, phần hình ảnh này đây, phóng to các bạn xem nhá. Ở phần hình ảnh này thì mình sẽ có một cái sự thay đổi nhẹ ở đây là mình sẽ lấy nguyên cái hình ảnh vừa rồi. Đấy, mình sẽ lấy nguyên nhá. Đầu tiên là cái API Telegram này, khác một chỗ là ở đây sẽ là gạch file đấy, và cái tên và bot này kèm với cả cái token này, gạch này, file path đấy, nó sẽ ra cho mình một cái hình ảnh như này. Thì các bạn khi mà các bạn copy nguyên cái phần link URL này, cận paste vào thì nó sẽ tải cho các bạn cái file xuống đấy. Nghĩa là cái hình ảnh của mình đã thành công rồi đấy, cái file link này của mình đã đúng rồi. Rồi bây giờ nó sẽ tạo cho các bạn một cái video đấy, và hiện ra cái task ID này là xong rồi đấy. Thì như ở đây các bạn có thể thấy này là các bạn vẫn sẽ phải xác thực cái credential authentic của cái Zscaler thì các bạn có thể sử dụng được đấy. Thì các bạn lưu ý giúp mình là để các bạn có thể đăng ký tham gia sử dụng cái công cụ này thì các bạn có thể là truy cập vào cái trang website này đấy, để các bạn có thể đăng ký. Thì sau khi các bạn điền thông tin của mình đấy, các bạn điền thông tin của mình rồi các bạn điền thông tin của mình chẳng hạn ở đây đó. Rồi các bạn điền thông tin của mình như này, các bạn ấn vào phần xác nhận đăng ký thì nó sẽ hiện ra một cái mã thông tin như này, thì các bạn chỉ cần ấn vào phần liên hệ qua Zalo đấy, và các bạn gửi cho mình cái số điện thoại của các bạn. Các bạn gửi cho mình số điện thoại của mình của các bạn cho mình, rồi các bạn sẽ tự động nhận được cái mật khẩu để có thể đăng nhập và sử dụng công cụ này, kèm với cả cái link để có thể tham gia và sử dụng cái công cụ này, được chưa ạ? Ok, thì tiếp theo là cái phần video thành phẩm này. Sau khi mà nó gửi xong mình sẽ cho nó đợi độ 3 phút. Thì đợi 3 phút xong thì mình sẽ có thể là nhận được một cái video thành công này. Đấy, nhận được video thành công như này rồi nhá. Thì mình sẽ cho nó vào trong cái file ở đây. Đấy, cho nó vào trong cái file ở đây. Thì những cái bước liên quan đến Google Sheet thì chắc là các bạn cũng đã biết rồi, mình sẽ không nhắc đến nữa. Rồi như ở đây này, mình sẽ có thể là xem được cái file, nhưng xem một caption này, sô cô la phim ke này, mật ong này. Rồi thời gian mình hoàn thành xong này, và tất nhiên là nó sẽ xem, mình sẽ xem lại ở trên Telegram của mình đấy. Rồi mình sẽ xem thử nhá. Rồi nhìn rất là ok đúng không ạ? Một cái quảng cáo mà thật sự là mình nghĩ là với cái chi phí đâu đấy khoảng độ 6.000 tính tổng nhá, mình sẽ tính tổng ở đây này, là cái chi phí để hoàn thành được một cái video bao gồm hình ảnh thế này là mình tốn với cái giá là 9.000 bao gồm cả hình ảnh, được chưa ạ? Nghĩa là 9.100 đồng mà các bạn có thể tạo được những cái video quảng cáo như này rất là nhanh chóng, hoàn toàn tự động. Các bạn chỉ cần việc là gửi một cái ảnh thì nó sẽ rất hỗ trợ cho các bạn nào, ví dụ như các bạn mở nhà ăn này, hoặc là các bạn bán đồ ăn, bán nước uống hay hoặc là bán những cái sản phẩm mà mình muốn chụp ảnh nhanh, tạo ra những cái video nhanh. Thật sự đây nó là một cái quy trình, một cái hệ thống sẽ giúp các bạn có thể là khai phá điều này nó tốt hơn bao giờ hết. Mình nghĩ như là như thế. Toàn bộ những cái thông tin về workflow này thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn ở trong cộng đồng có tên là AI Automation Club Plus. Thì đây nó là một cộng đồng dành riêng cho những bạn nào yêu thích về AI này, automation này, workflow automation, làm MMO hay làm affiliate marketing với AI. Thì đây nó là một cộng đồng rất là cho các bạn. Các bạn có thể là truy cập cho mình ở trong phần khóa học. Thì trong này các bạn vào cho mình cái phần là tài nguyên và template, thì tất cả những cái workflow mà mình chia sẻ trên kênh YouTube của MCBAI đều sẽ được dành cho các bạn ở trong cái phần khóa học này. Đó. Ngoài ra thì trong khóa học sẽ còn tổng hợp rất là nhiều những cái thông tin, những cái kiến thức mà mình đã chuẩn bị và
tích lũy những cái kinh nghiệm của mình, chia sẻ đến tất cả cho mọi người. Ngoài ra thì đây cũng là một cộng đồng để mọi người có thể tham gia này, giao lưu, chia sẻ và trò chuyện và cập nhật những cái thông tin mới nhất đến từ MCB AI. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Nếu các bạn thấy hay thì đừng quên nhặt cho mình một like và một subscribe nhé. Ok, tin mình đi, AI sẽ biến giấc mơ của chúng ta thành hiện thực.